Xin chào các bạn, mình Lý Việt MMO đây. Rất vui được gặp lại với các bạn trong series kiếm tiền với Ray. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo kênh YouTube để chúng ta liên kết với Ray để mà chúng ta lấy cái đường link liên kết mà đi giới thiệu cho nhiều người nha các bạn. Thì nếu như các bạn làm publisher mà không có kênh YouTube thì không thể liên kết được. Cho nên hôm nay mình sẽ giúp các bạn tạo kênh YouTube nha, trên điện thoại di động. Thì để làm được việc này thì các bạn đừng có vào cái app nha, đừng có vào cái app YouTube trên điện thoại nha, mà các bạn hãy đăng nhập vào Chrome á. Các bạn chọn Chrome nè. Đó, chọn Chrome. Rồi, các bạn chọn Chrome nha. Rồi các bạn gõ vào youtube.com nha. Đây, youtube.com. Sau đó các bạn enter. Rồi, nó ra giao diện như thế này. Rồi các bạn chọn 3 chấm ở trên cùng bên phải á. Rồi nó xổ xuống, rồi các bạn chọn là trang web cho máy tính nha. Rồi, để làm gì? Để nó ra những cái chức năng đầy đủ như là trên máy tính nha các bạn. Còn nếu như các bạn để chức năng của điện thoại thì nó không có chức năng đầy đủ. Rồi, bây giờ là cái giao diện trên điện thoại nó giống như trên máy tính nha. Rồi các bạn phóng lớn lên. Nếu mà các bạn bấm được thì ấy là phóng lớn lên để chi? Các bạn sẽ bấm vào cái hình của các bạn trên cái email nè. Các bạn bấm vào đây. Sau đó các bạn bấm vào cài đặt nha. Rồi bấm vào cài đặt. Thì sau khi bấm vào cài đặt á, các bạn thấy ngay chỗ dưới cái hình của cái email các bạn á, nó có cái nút thêm hoặc quản lý các kênh của bạn ha. Các bạn bấm vào đây. Thêm. Rồi, sau đó các bạn phóng lớn là các bạn thấy có nút tạo kênh mới nha. Rồi các bạn bấm vào tạo kênh mới dấu cộng của các bạn. Rồi, sau đó các bạn gõ một cái tên của kênh YouTube các bạn vào. Chẳng hạn mình đây là mình chọn Ray ha. Ray TV đi chẳng hạn, để cho nó phân biệt. Đó, chẳng hạn như vậy. Sau đó các bạn bấm tạo. Rồi các bạn bấm tạo nha. Bấm tạo. Rồi. Rồi nó ra giao diện như thế này nha các bạn. Rồi để mình kiểm tra xem là nó đã có tạo được chưa. Thì cái đó là thao tác như vậy, khi các bạn tạo như vậy là nó sẽ ra kênh YouTube cho các bạn. Còn hình như là hiện bây giờ YouTube nó đang lỗi hay sao á, và mình tạo một hai lần nãy giờ nó không có ra. Và nhưng mà cái bước làm là như vậy nha các bạn. Các bạn làm như vậy nó ra tới bước này là có cái kênh YouTube mới rồi. Các bạn lấy cái đó, các bạn liên kết vào cái trình duyệt Ray thông qua cái publisher cho các bạn. Và để liên kết được thì các bạn nhớ xem là cái video đầu tiên á, video thứ ba đó, video trước cái video này để các bạn xem, tức là video mà về trở thành publisher cho Ray á, thì các bạn xem là cách liên kết như thế nào nha, để các bạn có được cái đường link affiliate mà các bạn đi giới thiệu cho nhiều người download nha các bạn. Và cái kênh YouTube này cũng như là kênh YouTube thật cho các bạn có thể đăng video trên đó để kiếm tiền từ YouTube cũng được cho các bạn, hoặc là làm cái việc khác nha. Rồi, các bạn nhớ ủng hộ mình bằng cách bấm cái link trong mô tả để mà download cái trình duyệt Ray về kiếm tiền cho các bạn. Và mình có để dưới video dưới góc, và các bạn nhớ theo dõi cả series kiếm tiền với Ray của mình nha, để mình sẽ hướng dẫn các bạn kiếm tiền với Ray bằng cách nào nha. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích thì nhớ cho mình một like và nhớ bấm vào cái nút đăng ký, sau đó bấm vào cái chuông và chọn tất cả cho các bạn, để có những video nào hay thì mình sẽ up lên kênh này. Và nhớ theo dõi cả series kiếm tiền với Ray cho các bạn, và có nhiều dự án khác hay hơn nữa. Còn nếu như các bạn không hiểu thì các bạn nhớ comment dưới video để mình sẽ giải đáp cho các bạn nha. Và nhớ ủng hộ mình nha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.